Trời ơi, con sen nó tắm mình 5 phút mà nó sấy lông mình tới 2 tiếng đồng hồ lận. Tao nó nóng gì mà nó nóng dữ. Sen ơi là sen, mày làm ơn mà Phước mày mua cái máy sấy tóc dành riêng cho chó giùm tao cái đi Sen ơi. Cái máy sấy tóc này tao không có khoái gì đó mà mày làm gì mày keo kiệt bủn xỉn gì vậy, mày mua cái máy sấy tóc bự đi. Tao nghe người ta nói sấy có 3 phút là xong hà. Tao đứng đây 2 tiếng đồng hồ tao ngáp luôn, tao mỏi chân vách trời luôn nè Sen ơi Sen.